Về cơ bản, có 3 loại người: người không thành công, người thành công trong chốc lát và người thành công bền vững. Sự khác biệt nằm ở nghị lực. Thường thì sự khác biệt giữa người thành công và người thất bại không nằm ở việc ai có khả năng hay ý tưởng tốt hơn, mà ở lòng can đảm để đánh cược cho ý tưởng của mình, để chấp nhận rủi ro đã được tính kỹ và hành động. Tất cả mọi con đường dẫn đến thành công đều phải đi qua đại lộ vất vả vào lúc nào đó. Thành công không phải là cuối cùng, thất bại không phải là chết người, lòng can đảm đi tiếp mới là quan trọng. Con người chẳng bao giờ lên kế hoạch để thất bại, chỉ đơn giản là họ đã thất bại trong việc lên kế hoạch để thành công. Nếu bạn muốn thành công, bạn phải giao du với những người thành đạt. Bạn phải xin họ chia sẻ chiến lược thành công của họ, rồi thử chúng và xem chúng có phù hợp với mình không. Hãy thử làm những điều họ làm, đọc những thứ họ đọc, nghĩ theo cách họ nghĩ và tiếp tục như vậy. Nếu những cách nghĩ và hành động mới có tác dụng, hãy duy trì chúng. Nếu không, hãy ném bỏ chúng rồi tiếp tục tìm kiếm và thử nghiệm. Mong muốn có thành công mà không làm việc chăm chỉ cũng giống như cố gắng thu hoạch khi chưa hề gieo trồng. Thay vì học hỏi từ thành công của người khác, hãy học hỏi từ sai lầm của họ. Hầu hết những người thất bại sẽ chia sẻ những lý do thất bại chúng, trong khi thành công thì được gắn với đủ loại lý do khác nhau. Nếu bạn ghen tị với những người thành công, bạn tạo ra một trường lực lượng tiêu cực đẩy bạn ra khỏi những điều bạn cần làm để thành công. Nếu bạn khâm phục những người thành công, bạn tạo ra một trường lực lượng tích cực hấp dẫn bạn trở nên ngày càng giống những người bạn muốn giống. Những người thành công nhất thế giới có những trận chiến của riêng mình. Họ cũng có những niềm tin không hữu ích, những thói quen xấu, những mục tiêu và giá trị xung đột với nhau. Cuộc sống của họ không hoàn hảo. Tuy nhiên dù vậy, họ vẫn tìm cách chạm tới các mục tiêu của mình. Họ làm điều này thế nào? Đầu tiên, họ không đổ lỗi cho cuộc đời hay hoàn cảnh. Thứ hai, họ sống hàng ngày với cảm giác gấp gáp. Cảm giác gấp gáp buộc họ làm việc chăm chỉ hơn và trí tuệ hơn suốt cả ngày. Điều này dẫn tới tiến triển và những cải thiện bền vững trong tuần, trong tháng, trong năm, cho tới khi họ đạt được kết quả mong muốn. Thành công 90% là mồ hôi và 10% là cảm hứng. Hãy hiểu rằng được lao động là một món quà, tình yêu công việc là thành công. Hãy biết ơn rằng mỗi sáng khi thức dậy, bạn có điều gì đó cần phải làm, dù bạn thích hay không. Nếu bạn không bắt tay làm, không gì là có thể. Nếu bạn bắt tay làm, ít nhất bạn có hy vọng rằng bạn có khả năng thành công. Quy luật học hỏi không ngừng là yêu cầu tối thiểu cho thành công trong mọi lĩnh vực.
Nếu bạn kỳ vọng thành công, bạn cuối cùng sẽ thành công. Nếu bạn kỳ vọng hạnh phúc và được biết đến, bạn sẽ hạnh phúc và được biết đến. Nếu bạn kỳ vọng mình khỏe mạnh và phát đạt, đó là điều sẽ xảy ra. Hãy luôn nghĩ và nói tích cực về tương lai. Hãy bắt đầu mọi buổi sáng bằng cách nói: tôi tin điều gì đó tuyệt vời đang đến với tôi ngày hôm nay, và rồi trong suốt cả ngày, hãy mong chờ điều tốt nhất. Thêm một chút bền bỉ, một chút nỗ lực, và điều tưởng chừng như thất bại vô vọng có thể biến thành thành công rực rỡ. Trên bước đường thành công, không có dấu chân của kẻ lười biếng. Bạn không cần phải thức đêm để thành công, bạn chỉ cần tỉnh táo vào ban ngày. Chính thái độ của chúng ta khi bắt đầu một việc khó khăn sẽ ảnh hưởng lên kết quả thành công nhiều hơn bất cứ điều gì khác. Con người sinh ra để thành công, không phải để thất bại. Thất bại chỉ là thành công tạm thời bị trì hoãn. Chừng nào lòng can đảm còn tôi luyện cho khát vọng, thói quen kiên định chính là thói quen chiến thắng. Hãy nhớ rằng bạn không phải lúc nào cũng thắng. Một ngày nào đó, ngay cả người có tài xoay sở nhất cũng nếm mùi thất bại. Nhưng trong trường hợp này luôn có ngày mai, sau khi bạn đã làm hết sức mình vì thành công của hôm nay. Hãy tin vào bản thân, hãy tin vào khả năng của bạn. Không có niềm tin khiêm tốn nhưng hợp lý vào sức mạnh của chính mình, bạn sẽ không thể thành công hay hạnh phúc. Để thành công trong cuộc sống, bạn cần có hai thứ: sự ngu dốt và lòng tin. Không biết đã bao nhiêu lần con người buông tay từ bỏ, khi mà chỉ cần một chút nỗ lực, một chút kiên trì nữa thôi là anh ta sẽ đạt được thành công. Thành công và hạnh phúc nằm trong bạn. Quyết tâm hạnh phúc và niềm vui sẽ đi cùng bạn để hình thành đạo quân bất khả chiến bại, chống lại nghịch cảnh. Tính cách không thể phát triển một cách dễ dàng và yên lặng chỉ qua trải nghiệm thử thách và gian khổ, mà tâm hồn trở nên mạnh mẽ hơn, hoài bão hình thành và thành công đạt được. Thành công không phải là chìa khóa mở cánh cửa hạnh phúc là chìa khóa dẫn tới cánh cửa thành công. Nếu bạn yêu điều bạn đang làm, bạn sẽ thành công. Tôi tìm thấy lạc thú lớn nhất và cũng như phần thưởng nằm trong công việc vượt qua điều mà thế giới gọi là thành công. Xây dựng thành công từ thất bại. Sự chán nản và thất bại là hai bước đệm chắc chắn nhất dẫn tới thành công. Nấc thang thành công không quan tâm ai đang trèo nó. Những người thành công luôn luôn tìm kiếm cơ hội để giúp đỡ người khác. Những người không thành công luôn luôn hỏi: tôi được lợi gì?
Tất cả những người đàn ông và những người phụ nữ thành công đều là những người mộng mơ. Họ mộng mơ về tương lai của họ, lý tưởng trên mọi phương diện, và rồi họ lao động mỗi ngày hướng về viễn cảnh xa xôi ấy, mục tiêu hay cái đích đó. Bí quyết của thành công là hãy bắt đầu. Bí quyết để bắt đầu là chia nhỏ các công việc nặng nề phức tạp thành những việc nhỏ dễ quản lý hơn, rồi bắt đầu với việc thứ nhất. Để thành công trong thế giới này, chỉ ngu xuẩn là không đủ, anh cũng phải biết xử thế. Cơ bản là có hai loại người làm nên chuyện và người tuyên bố mình làm nên chuyện. Nhóm đầu tiên ít đông hơn. Chìa khóa thành công là tập trung lý trí của chúng ta vào những điều chúng ta muốn, chứ không phải những điều chúng ta sợ. Người ta hiếm khi thành công nếu không làm điều mình thấy vui thích. Ranh giới giữa thành công và thất bại nhỏ tới mức chúng ta hiếm khi biết được mình đã vượt qua nó khi nào, nhỏ tới mức chúng ta thường đứng trên nó mà không ý thức được. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của kênh World 1001. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn like, subscribe để ủng hộ kênh nhé. Nhấn chuông để theo dõi các video tiếp theo và xin đừng quên chia sẻ cho mọi người cùng xem. Chân thành cảm ơn các bạn và chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống.